Phần 1. Tấm bằng đại học, vé tàu hết hạn trên dòng sông Mơ Ước. Kính chào quý cô bác. Hôm nay Phú Lam xin kể một chuyến đi không dành cho người yếu tim. Cũng chẳng phải để câu nước mắt như mấy phim truyền hình. Đây là hành trình của hy vọng, của vỡ mộng, và của sự tỉnh thức như con nước rồng cuốn trôi hết phù sa, để lại bãi bùn trơ trọi. Tấm bằng, chiếc ghe mộng mơ bị lật giữa dòng. Ngày xưa, người ta bảo nhau, cứ học đi rồi sẽ có tương lai. Nghe lời hứa của ông chủ tiệm tạp hóa hứa cho thiếu nợ. Nhưng tới mùa thu hoạch thì lắc đầu quay lưng. Giờ đây, hàng ngàn tân cử nhân đang ngồi co ro trong căn phòng trọ 12 mét vuông. Ôm tấm bằng loại giỏi như ôm một con cá lóc đã chết, chờ một cuộc gọi xin việc mà chẳng bao giờ đến. Tấm bằng đại học từng được ví như tấm hộ chiếu đi đến vùng đất hứa. Nhưng giờ, nó giống như vé tàu đã hết hạn, được ép nhựa cẩn thận, lồng khung gỗ như bàn thờ tổ tiên, rồi để trên nóc tủ phủ bụi, nằm yên như con cá khô treo bếp. Những con số biết nói như tiếng rên của ruộng khô. Theo báo Thanh niên, hơn 30% sinh viên tốt nghiệp năm 2024 ở thành phố Hồ Chí Minh vẫn thích. Họ không bận rộn với bản kế hoạch chiến lược hay thiết kế kỹ thuật, mà lầm lũi giữa cái nắng như rang cá khô, chạy xích, bưng bê, hoặc quay về quê trồng rau nuôi gà. Những người từng thắp sáng cả nhà bằng 2 chữ hy vọng giờ ngồi thẫn thờ trước màn hình điện thoại, nhìn tin tuyển dụng như nhìn mật mã không thể giải. Câu chuyện về Hùng, chiếc xuồng lạc giữa biển người. Nguyễn Văn Hùng, 25 tuổi, từng là sinh viên ngành quản trị kinh doanh của một trường tư đắt đỏ. Tiền học một học kỳ đủ để cha mẹ cậu, nông dân chính hiệu, sống tằn tiện cả năm. Ngày tốt nghiệp, Hùng mặc vest thuê, tay siết chặt tấm bằng đỏ. Cha mẹ cười rạng rỡ như vừa trúng mùa lúa. Nhưng đời không giống quảng cáo. Sau hơn 50 lần gõ cửa công ty, Hùng chỉ nhận được sự im lặng như tiếng gió thổi qua ruộng lúa không người gặt. Cuối cùng Hùng xếp tấm bằng lại, bỏ vào ngăn tủ như bỏ một chiếc lưới rách, rồi đăng ký chạy Grab. Ngày kiếm 200 đến 300 nghìn đủ sống. Nhưng sống thôi, chứ không phải đang sống. Hùng nói, có hôm chạy ngang tòa nhà cao ốc, tôi tự hỏi nếu được gửi xe lên phỏng vấn lần nữa thì sao? Nhưng nghĩ lại, chắc cũng chẳng ai quan tâm. Câu chuyện về Mai ly cà phê sữa không đường. Trần Thị Mai, 24 tuổi, từng học ngành ngôn ngữ Anh. Cô mơ làm biên dịch viên, hoặc ít nhất là giáo viên trung tâm ngoại ngữ. Nhưng đời hỏi cô, có chứng chỉ IELTS 7.5 chưa? Không có. Có 3 năm kinh nghiệm chưa? Cũng không. Có portfolio không? Lại không nốt. Điều duy nhất Mai có là tấm bằng loại khá và đôi chân khỏe để đứng 8 tiếng sau quầy bar. Lương 4,5 triệu, tiền trọ 2 triệu, tiền công 2 triệu, còn lại là hy vọng. Nhưng hình như đã cạn như lu nước sau mùa hạn. Mai nói, đại học không mở cho tôi cánh cửa nào hết. Nó mở ra một hành lang dài hun hút, đi mãi mà không thấy cửa. Câu chuyện về Tuấn, kỹ sư xây dẫn bị xi măng thị trường vùi lấp. Lê Đình Tuấn, 26 tuổi, từng học kỹ thuật xây dựng ở Bách Khoa. Cậu mơ đội mũ trắng, đứng chỉ huy công trình. Nhưng đúng lúc Tuấn ra trường, ngành xây dựng trượt dốc như ghe bị lật giữa dòng. Dự án đóng băng, ngân sách thắt lại, chủ đầu tư ngủ đông. Tuấn gửi hồ sơ khắp nơi, ai cũng lắc đầu. Không phải vì cậu kém, mà vì thị trường phũ phàng như xi măng bị khô, không còn kẽ hở cho kỹ sư trẻ chen vào. Tuấn quay về quê Quảng Nam, ban ngày ra đồng nhổ cỏ, tối chạy xe ôm công nghệ quanh huyện. Ngày xưa tôi nghĩ xấu nhất thì cũng vẽ bản vẽ, giám sát công trình, phụ hồ kỹ thuật. Ai ngờ giờ đến cái hồ sơ cũng chỉ để chặn gió. Tuấn cười buồn. Cha mẹ không trách, nhưng tôi biết họ đau như nhìn con cá giống chết giữa ao nuôi. Một thế hệ trôi dạt như lục bình. Những câu chuyện như của Hùng, Mai, Tuấn không còn là chuyện lạ. Nó đang diễn ra khắp đất nước, từ Hà Nội, Hải Phòng đến Sài Gòn, Cần Thơ. Khi hàng trăm nghìn cử nhân phải quay về làm nông, làm phục vụ, chạy xe ôm. Đó không phải là hiện tượng, đó là dấu hiệu của một phép nước lớn đang lan dần trong nền kinh tế. Tấm bằng đại học từng hiếm như giếng nước giữa vùng cát hạn. Ai có nó thì gần như chắc chắn bước vào đời với vị thế vững vàng. Nhưng thời thế đã đổi. Năm 2025, cả nước có hơn 700 trường đại học và cao đẳng. Mỗi năm tung ra thị trường hàng trăm nghìn cử nhân, khiến tấm bằng đại học trở nên phổ biến như áo mưa ngoài chợ. Nhà ai cũng có,
nhưng chất lượng mỗi nơi mỗi khác. Và quan trọng hơn, không phải lúc nào cũng dùng được. Thế giới giờ không chậm lại cho ai cả. Trí tuệ nhân tạo không đợi bạn học xong để thay thế bạn. Công nghệ không chờ bạn kịp thích nghi mới bắt đầu thay đổi. Thị trường lao động không trả lương cho người nhắc lại quá khứ, mà trả cho người biết tạo ra giá trị mới trong hiện tại. Nếu bạn đang thất nghiệp, đang hoang mang, đang tự hỏi học bao nhiêu năm để làm gì, thì hãy dừng lại một chút. Không phải để tuyệt vọng, mà để nhìn lại chính mình. Hỏi lại mình một câu thôi, tôi đã thực sự sẵn sàng thay đổi chưa? Tấm bằng đại học, nếu có, chỉ là điểm khởi đầu. Còn cách bạn đi tiếp, bạn học tiếp, bạn thay đổi ra sao mới là thứ quyết định bạn sẽ dừng lại hay đi xa hơn tất cả. Phần 2. Tấm bằng đại học, chuyến đò không bến. Theo bài đăng trên báo VN Express ngày 20 tháng 3, tại thành phố Hồ Chí Minh, có tới 8 cử nhân, nhưng chỉ 20% công việc thực sự cần bằng đại học. Nghe như chuyện cá tra leo cây, nhưng đó là sự thật. Xã hội đang đào tạo ra một rừng người học, nhưng lại thiếu trầm trọng người làm được việc. Doanh nghiệp cần người biết chạy dự án xử lý tình huống, thích nghi nhanh như cá lóc gặp nước. Còn sinh viên thì chỉ giỏi viết bài luận, làm bài kiểm tra, mang theo một mớ lý thuyết khô như ruộng lúa tháng hạn. Giáo dục đại học, chiếc máy chiếu mờ nhạt giữa thời đại số. Hệ thống đại học vẫn đứng đó, yên như cột mốc giữa đồng. Giảng dạy theo giáo trình từ thời điện thoại Nokia còn là bá chủ. Sinh viên thuộc lòng định nghĩa, công thức, lý thuyết nhưng lại không biết cách viết email chuyên nghiệp, thuyết trình, giải quyết xung đột, làm việc với con người và công nghệ. Họ ra trường như cá rô bị thả vào biển, không biết bơi, không biết định hướng. Hùng, cử nhân quản trị kinh doanh, không biết viết báo cáo, không biết lập bảng phân tích, càng không biết xử lý một buổi họp nhóm căng thẳng. Mai học ngôn ngữ Anh 4 năm, chưa từng chạm vào phần mềm dịch, chưa học giao tiếp kinh doanh, càng không biết xử lý khi khách nước ngoài phàn nàn. Tuấn, kỹ sư xây dựng, thuộc lầu công thức trộn bê tông, nhưng khi nhà tuyển dụng hỏi về AutoCAD hay Revit thì chỉ biết cười trừ. Tấm bằng thì có thật, nhưng kỹ năng làm việc thì thiếu hụt trầm trọng. Trong khi ngoài kia, robot đang bưng bê, phần mềm thay kế toán, trí tuệ nhân tạo viết tin tức, làm marketing. Còn sinh viên mới ra trường thì loay hoay học lại từ việc trình bày một bảng Excel. Giáo dục đại học, chiếc ghe rò nước giữa dòng chuyển đổi số. Chúng ta không thiếu người học, chỉ thiếu người được học đúng thứ cần. Khi xã hội đang chạy đua trên đường cao tốc chuyển đổi số, thì chúng ta không thiếu người học, chỉ thiếu người được học đúng thứ cần. Khi xã hội đang chạy đua trên đường cao tốc chuyển đổi số, thì giáo dục đại học Việt Nam vẫn ì ạch như chiếc máy chiếu fly từ thế kỷ trước, phát ra thứ ánh sáng mờ nhạt, lạc hậu, không đủ soi đường cho một thế hệ đang loay hoay tìm chỗ đứng. Ngành học hot, rau muống chợ đầu mối, việc làm bãi đậu xe quận 1. Báo Dân trí đầu năm nay viết một câu khiến người đọc nghẹn ngào, những ngành từng hot như kế toán, sư phạm giờ đây, người học ra trường nhiều như rau muống ở chợ đầu mối, còn việc làm thì ít hơn cả bãi đậu xe ở trung tâm quận 1. Trong khi đó, những ngành mới như khoa học dữ liệu, an ninh mạng, nơi công ty nào cũng kêu gào thiếu người thì lại không có đủ nhân lực. Vì sao? Vì khi ngồi ghế giảng đường, mấy ai được định hướng ra hồn? Bao nhiêu trường đào tạo kỹ năng sát thực tế? Bao nhiêu thầy cô dạy sinh viên nhìn ra thế giới đang chuyển động? Rất ít, cực ít, hầu như không. Câu chuyện về Phạm Thị Ngọc Lan, giấc mơ bục giảng bị vùi dưới lớp bùn ruộng. Ở vùng quê ven sông Hưng Yên, có chị Phạm Thị Ngọc Lan, 27 tuổi, chị cả trong gia đình 5 anh em. Bố mẹ quanh năm bán mặt cho đất, bán lưng cho trời, sống nhờ vai sau ruộng và đàn gà cồng cõi. Lan đỗ ngành sư phạm lịch sử tại Hà Nội năm 2016. Cả nhà khóc vì vui. Bố bán con bò cái, tài sản quý nhất, để đóng học phí. 4 năm đại học, Lan học chăm, giành học bổng, tham gia câu lạc bộ luôn đứng top đầu khoa. Lan mơ ngày khoác áo dài, đứng trên bục giảng kể chuyện Bạch Đằng Giang, Tri Lăng, Điện Biên Phủ. Nhưng đến năm 2020, khi tấm bằng nằm trong tay, Lan mới hiểu có những giấc mơ đẹp chỉ là giấc mơ. Cô nộp hồ sơ khắp nơi, từ trường công đến trường tư, nhưng nhận về toàn câu trả lời lạnh lẽo, không có chỉ tiêu. Chờ năm sau, ưu tiên người có kinh nghiệm.
Ngành sư phạm dư thừa giáo viên trầm trọng, đặc biệt các môn xã hội, trường công tác biên chế, trường tư tuyển theo quan hệ. Lan, sinh viên mới ra trường, chẳng có gì ngoài nhiệt huyết và tấm bằng loại giỏi, đành về quê sáng ra ruộng bút đất, trừ gánh nước tưới rau, tối đếm từng tờ tiền lẻ từ mớ rau bán chợ. Giấc mơ bục giảng, phấn trắng, bảng đen xếp lại như chiếc chiếu cũ sau mùa dỗ. Lan nói, em học bao nhiêu trận đánh oai hùng, bao nhiêu tấm gương vĩ đại, nhưng cuối cùng em thua trắng trước cuộc đời. Điều khiến Lan đau nhất không phải thất nghiệp, mà là ánh mắt thất vọng của mẹ, người từng tin rằng tri thức là con đường thoát nghèo. Nay chỉ biết lặng lẽ quay đi vì không muốn con gái thấy bà khóc. Một hệ thống giáo dục vô cảm, đào tạo như gieo lúa không tính mùa. Câu chuyện của Lan không cá biệt. Nó là vết cắt đục hệ thống giáo dục đang đào tạo một cách vô cảm và thiếu trách nhiệm với tương lai người học. Hàng trăm trường đại học mọc lên như nấm sau mưa. Tuyển sinh ồ ạt, đào tạo thiếu định hướng. Không ai hỏi xã hội cần bao nhiêu giáo viên, bao nhiêu sinh viên sư phạm ra trường sẽ có việc làm. Vì điều người ta quan tâm không phải số phận sinh viên, mà là chỉ tiêu tuyển sinh và nguồn thu của trường. Tháng 10 năm 2024, Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố cả nước dư hơn 20.000 giáo viên. Vậy mà các trường sư phạm vẫn chiêu sinh, vẫn treo khẩu hiệu vì một nền giáo dục tương lai, vẫn hứa hẹn cơ hội việc làm rộng mở. Sinh viên vào trường với niềm tin, ra trường với tấm bằng, rồi đứng bơ vơ giữa đời như Lan, biết mình chỉ là một con số thừa trong bảng thống kê xã hội. Lê Thị Hồng Nhung, giấc mơ du lịch trôi theo dòng Cửu Long. Ở miền Tây sông nước, bi kịch ấy vang lên với một giai điệu khác nhưng không kém phần chua xót. Lê Thị Hồng Nhung, 23 tuổi, quê Cần Thơ, cô gái có giọng ngọt như đường thốt nốt, đôi mắt lúc nào cũng ánh lên hy vọng. Nhung chọn ngành du lịch vì yêu văn hóa miệt vườn, yêu cảm giác đưa du khách xuôi dòng Cửu Long, nghe đờn ca tài tử, ăn cá linh khô mía, hít đầy lòng ngực mùi gió đồng quê. Bố mẹ Nhung bán vé số trước cổng bệnh viện, thu nhập vài chục nghìn đồng, nhưng vẫn vay thêm tiền cho con học đại học như gieo niềm tin cho cả gia đình. Năm 2024, Nhung tốt nghiệp loại khá, tiếng Anh ổn, luận văn được khen. Cô tin mình sẽ làm đúng nghề, ít nhất là hướng dẫn viên nội địa. Nhưng ngành du lịch vừa ngoi lên sau đại dịch, công ty mở lại ít, khách chưa nhiều, vị trí tuyển dụng nhỏ giọt. Doanh nghiệp cần người biết thiết kế tour online, chạy quảng cáo Facebook, tối ưu công cụ tìm kiếm, sử dụng ứng dụng đặt phòng, những thứ không có trong giáo trình đại học của Nhung. Đại học của Nhung, cô như người lính ra trận, tay chỉ cầm cây viết biên. Nhung khăn gói lên Sài Gòn xin việc, đi bộ đến mòn đôi giày, gửi hồ sơ đến cabin điện thoại, trả lời phỏng vấn đến khản giọng. Nhưng nhận lại chỉ là những cái lắc đầu, em thiếu kinh nghiệm. Chúng tôi cần người biết vận hành hệ thống bán tour online. Không ai tuyển một cô gái chỉ biết mơ phân bát, tấm bằng và cuộc đời, chuyến đò không mái che. Theo báo Thanh niên ngày 15 tháng 3 năm 2025, tại thành phố Hồ Chí Minh, có tới 30% sinh viên mới ra trường không tìm được việc. Không phải vì họ lười, mà vì thời đại này không còn quan tâm bạn học trường nào, mà chỉ hỏi bạn làm được gì. Doanh nghiệp giờ không sang bằng cấp, họ sang kỹ năng, như người đi chợ không chọn cá theo bao bì, mà chọn con cá biết quẩy. Tấm bằng, chiếc nón lá không chống nổi mưa đời. Nhung, cũng như bao bạn trẻ khác, quan trọng nhất, kỹ năng. Mà khi ra trận tay không, việc bị bỏ lại phía sau là điều khó tránh. Nhưng lỗi không chỉ nằm ở xã hội hay giáo dục. Đến một lúc nào đó, mỗi người phải tự hỏi, nếu thế giới đã thay đổi, tại sao tôi vẫn đứng yên như cây lúa chưa chịu bán rẻ? Nhiều người xem bằng đại học như tấm vé vàng, như cái mác để đòi hỏi, để từ chối những công việc không xứng. Nhưng đời không giống giảng đường. Ngoài kia, thị trường không cần người có bằng để ngồi kể thành tích, mà cần người chịu học, chịu làm, chịu thích nghi, như con cá linh biết bơi ngược dòng lũ. Ngành hot, con đường dẫn về quê trồng rau. Những ngành từng được xem là niềm hy vọng đổi đời như sư phạm, kế toán, luật, du lịch giờ lại là con đường dẫn nhiều người trẻ về quê trồng rau, bưng bê quán cà phê hay chạy xe ôm công nghệ. Không phải vì họ thiếu trí tuệ, mà vì họ bước ra từ một hệ thống giáo dục đầy hứa hẹn nhưng thiếu thực tế, và với một tâm thế chưa sẵn sàng làm gì khác ngoài cầm bằng đi xin việc. Tấm bằng đại học nếu không đi kèm kỹ năng,
Sự khiêm tốn và khả năng thích nghi thì chỉ là tấm bìa ép nhựa để cha mẹ mang khoe, chứ không thể nuôi sống nổi chủ nhân của nó. Và đó là sự thật như nước mặn xâm nhập ruộng lúa, không dễ nuốt nhưng buộc phải nhìn nhận. 1,6 triệu thanh niên, những chiếc xuồng trôi vô định. Theo báo cáo quý 3 năm 2025 của Tổng cục Thống kê, cả nước có hơn 1,6 triệu thanh niên từ 15 đến 24 tuổi không học, không làm, không đào tạo, chiếm 11,5% tổng số thanh niên cả nước, tăng hơn 222.000 người chỉ sau 3 tháng, và gần 183.000 người so với cùng kỳ năm trước. Cứ 10 thanh niên thì có một người thất nghiệp, ngồi nhà lướt TikTok. Thời gian trôi qua như nước ròng không ai tát. Cầm cự như cá lóc mắc cạn. Đằng sau những con số tưởng như chỉ là báo cáo hành chính, là câu chuyện nhức nhối về tương lai thế hệ trẻ và chất lượng nguồn nhân lực quốc gia. NEET, nhóm 30, không học vấn không việc làm, không đào tạo, đang lớn dần như con nước lũ. Phần lớn trong số này là sinh viên vừa tốt nghiệp, đang ở giai đoạn truyền tiếp giữa giáo dục và việc làm. Nhưng thử hỏi, vì sao giai đoạn lẽ ra chỉ vài tháng lại trở thành thời kỳ lạc trôi kéo dài vô định? Vì sao càng học nhiều lại càng dễ thất nghiệp? Vì sao Việt Nam có hàng triệu thanh niên trẻ, khỏe, đầy nhiệt huyết, nhưng lại không biết phải làm gì với cuộc đời mình? Một phần nguyên nhân đến từ thực tế phũ phàng, thị trường lao động không khác bằng cấp, mà khác kỹ năng và năng lực làm việc thực tế. Nhiều sinh viên ra trường loay hoay, không xin được việc đúng chuyên ngành, đành làm trái nghề với mức lương 3 cọc 3 đầu. Có vài tháng gửi hồ sơ không ai phản hồi, họ sinh ra chán gửi hồ sơ không ai phản hồi. Họ sinh ra chán nản, tự ti, rồi rơi vào trạng thái buông xuôi, trở thành một phần của nhóm NEET, không học, không làm, không đào tạo. Tỷ lệ thất nghiệp trong thanh niên đã vượt mức 9%, cao gấp 3 lần mức thất nghiệp chung toàn quốc. Đáng lo hơn, khu vực nông thôn đang bị bỏ lại phía sau, khi tỷ lệ NEET cao hơn cả thành thị, đặc biệt với nữ giới. Điều này cho thấy bất bình đẳng cơ hội đang tồn tại rõ ràng giữa các vùng miền, giữa những gia đình có điều kiện kinh tế và những người ít có khả năng tiếp cận giáo dục chất lượng. Học nghề, con đường không lấp lánh nhưng vững chắc. Nhiều năm qua, khẩu hiệu phân luồng giáo dục sau trung học phổ thông được nhắc đi nhắc lại như tiếng trống hội, nhưng thực tế vẫn dậm chân tại chỗ. Trong suy nghĩ của nhiều phụ huynh, đại học là tấm vé thông hành. Ai không học đại học coi như sự nghiệp chấm hết từ vòng gửi xe. Còn học nghề, nhiều người vẫn xem đó là lựa chọn của kẻ học kém, thì rất đại học, hay đi ngõ cụt của cuộc đời. Nhưng đời lại chứng minh điều ngược lại. Rất nhiều bạn trẻ học nghề ra trường có việc ngay, lương đủ sống, thậm chí khác. Trong khi không ít cử nhân đại học lại thất nghiệp kéo dài như con nước động trong ao cạn. Giáo dục, chiếc ghe cần được đóng lại từ thân ván. Nếu chỉ trách lớp trẻ lười biếng, thiếu ý chí hay ảo tưởng thì thật không công bằng. Vấn đề nằm sâu trong cấu trúc hệ thống, giáo dục đào tạo chậm đổi mới. Chương trình học xa rời thực tế. Trường lớp chạy theo thành tích cấp bằng nhiều hơn là rèn kỹ năng. Doanh nghiệp thì đứng ngoài cuộc, kêu thiếu nhân sự nhưng lại ngại đào tạo, chỉ chăm đòi kinh nghiệm 2 năm với sinh viên mới ra trường. Xã hội thì vẫn giữ định kiến, bằng cấp cao hơn giá trị nghề nghiệp. Nếu không thay đổi đồng bộ từ tư duy giáo dục, chính sách đào tạo đến các xã hội nhìn nhận nghề nghiệp, Việt Nam sẽ đối mặt với nguy cơ một thế hệ trẻ bị lãng phí. Có bằng cấp nhưng mờ tương lai, mắc kẹt trong vòng luẩn quẩn học, thất nghiệp bỏ cuộc. Học đi đôi với hành, bài học từ những quốc gia công nghiệp. Ở Đức, Nhật Bản, Hàn Quốc, đào tạo nguồn nhân lực không chỉ là trách nhiệm của nhà trường, mà là cuộc bắt tay chặt chẽ với doanh nghiệp. Sinh viên học song hành với thực hành, vừa học lý thuyết, vừa thực tập có lương tại nhà máy xí nghiệp, tập đoàn công nghệ. Chương trình đào tạo không viết ra trong phòng máy lạnh rồi áp xuống sinh viên, mà do doanh nghiệp phối hợp cùng nhà trường thiết kế. Vì vậy, khi tốt nghiệp, sinh viên không mất nửa năm loay hoay, mà có thể bước vào dây chuyền sản xuất ngay tuần đầu tiên vì họ đã từng làm công việc đó trong suốt quá trình học. Đó là cách họ giải quyết triệt để bài toán học một đằng, làm một nẻo. Việt Nam cần hành động, không chỉ hô khẩu hiệu. Việt Nam cần mạnh dạn thực hiện điều đó. Hội thảo, mà phải hành động, đưa doanh nghiệp vào nhà trường, đưa sinh viên ra thị trường lao động ngay từ khi còn ngồi ghế giảng đường. Các trường đại học, cao đẳng, cơ sở dạy nghề cần thay đổi cách vận hành. Không thể giảng dạy theo giáo trình 10 năm trước rồi đòi sinh viên đáp ứng yêu cầu tuyển dụng của hôm nay.
Phải khảo sát định kỳ với doanh nghiệp để biết nhu cầu nhân sự, kỹ năng cần thiết, công nghệ sắp phổ biến để điều chỉnh chương trình kịp thời. Doanh nghiệp cũng đừng chỉ xuất hiện ở buổi career day mỗi năm một lần với vài tờ rơi rồi biến mất. Họ phải tham gia đào tạo, mở lớp thực hành, nhận sinh viên thực tập thực sự, không phải thực tập sổ sách để ký xác nhận lấy điểm. Phần 4. Tấm bằng đại học, chuyến độ mơ ước bị lật giữa dòng. Cái khổ của người trẻ hôm nay không chỉ là thất nghiệp, mà là cảm giác tương lai bị lấy mất ngay khi họ vẫn còn tin vào hai chữ hy vọng, như con cá lóc đang bơi giữa dòng thì bị vớt lên bằng một chiếc vợt rách. Ngành báo chí, chiếc xuồng gỗ bị bỏ quên giữa bến công nghệ. Nguyễn Thị Thanh Thảo, 24 tuổi, sinh ra bên dòng sông Hương Hiền Hòa, lớn lên cùng những chiều mưa trầm buồn như câu hò xứ Huế. Thảo mê chữ nghĩa từ nhỏ, đọc báo cũ, bố mua ve chai như người ta đọc kinh cầu nguyện. Ước mơ của Thảo không phải là ngôi sao hay doanh nhân, mà là một nhà báo tử tế, viết những điều thật, nói lên tiếng nói của người yếu thế. Gia đình nghèo, bố làm thợ mộc, mẹ bán hàng rong ở chợ Đông Ba. Khi Thảo đỗ ngành báo chí của một trường lớn ở Hà Nội, cả nhà vỡ òa như vừa trúng mùa lúa. Bố bán chiếc máy cơ cũ, công cụ mưu sinh duy nhất để đóng học phí. Mẹ đi gõ cửa từng nhà vay cho đủ 10 triệu tiền trọ, tiền ăn. Họ tin rằng chỉ cần Thảo cầm được tấm thẻ nhà báo, cuộc đời sẽ sang trang như con nước lớn cuốn ghe ra khơi. Thảo lên Hà Nội trong một chiều thu đầy gió. Ban ngày đi học, tối rửa bát, ban ngày đi học, tối rửa bát thuê ở quán cơm sinh viên. Tay nức nẻ vì nước rửa chén, vai mỏi vì bê từng chồng bát cao quá đầu. Nhưng Thảo không than. Cô tin chỉ cần cố gắng, một ngày nào đó bài viết của mình sẽ xuất hiện trên trang nhất một tờ báo lớn. Tốt nghiệp nhưng không ai tuyển người cầm bút. Năm 2022, Thảo tốt nghiệp loại ưu. Cô gửi hồ sơ khắp nơi, từ báo giấy truyền thống đến báo mạng, từ tòa soạn lớn tới trang tin nhỏ. Nhưng câu trả lời nhận lại khiến niềm tin trong cô rơi vỡ như chiếc ly bị rơi xuống nền xi măng. Không tuyển phóng viên mới, ưu tiên người có kinh nghiệm. Em biết quay video dọc không? Có làm TikTok không? Những câu hỏi như những cú tát lạnh giữa mùa đông. Hóa ra, trong 4 năm đại học, Thảo học cách viết tin, biên tập, phỏng vấn làm phóng sự. Nhưng không ai nói với cô rằng thời đại đã thay đổi. Người ta không còn tuyển người viết, người ta tuyển người làm nội dung. Và ở thời đại thuật toán lên ngôi, ai không biết bắt chen, tối ưu tương tác thì tự khắc bị loại khỏi cuộc chơi. Cầm bút không bằng cầm micro. Báo chí truyền thống teo tốt, tòa soạn cắt giảm nhân sự, độc giả rời báo giấy để kéo lên YouTube, TikTok. Những sinh viên báo chí như Thảo được đào tạo để cầm bút, lại bị đẩy ra giữa dòng xoáy công nghệ mà không biết bơi. Không xin được việc, tiền tổ cạn, Thảo đành quay về Huế, xin làm nhân viên pha chế ở quán trà sữa nhỏ trên đường Bến Nghé. Mỗi ngày đứng 8 tiếng sau quầy, tay dính đầy đường và siro. Lương 4 triệu đồng mỗi tháng, vừa đủ mua gạo, đóng tiền điện nước phụ mẹ. Tôi học báo chí để kể chuyện về cuộc đời. Thảo nói đôi mắt lạc đi. Nhưng bây giờ, mỗi ngày tôi chỉ lắc ly trà sữa. Tấm bằng đại học nằm trong góc tủ ẩm mốc, vì cô không còn đủ can đảm mở ra nữa. Giấc mơ bị trút ruột bởi lời hứa ngọt ngào. Câu chuyện của Thảo không cá biệt. Nó là bi kịch của một thế hệ. Không phải Thảo không giỏi, không thiếu ý chí, mà vì cô bị bỏ lại giữa một nền giáo dục lỗi thời và một thế giới thay đổi quá nhanh. Các trường đại học vẫn tuyển sinh ngành báo chí đều đều, vẽ ra tương lai rực rỡ trên những tấm poster ngày hội hướng nghiệp. Nhưng ngoài kia, hàng loạt sinh viên báo chí đang đứng quầy trà sữa, bán hàng online, hoặc làm cộng tác viên nội dung trả 70.000 một bài, miễn sao đủ tiền sống qua ngày. Báo Dân trí từng viết tháng 1 năm 2025, truyền thông truyền thống đang thoái lùi, truyền thông số lên ngôi. Nhưng hỏi thật, trong 4 năm đại học, có bao nhiêu sinh viên được dạy quay video dọc, dựng clip, viết kịch bản cho TikTok? Bao nhiêu người được dạy cách làm nội dung 30 giây nhưng đủ lực để chạm cảm xúc người xem? Không ai. Họ bước vào đời với giấc mơ cầm bút, nhưng thế giới lại bắt họ cầm micro cài áo, đèn LED và chân máy quay. Tương lai của họ không bị lấy mất bởi một cú lừa, mà bị trút ruột từ từ bằng những lời hứa ngọt ngào suốt 4 năm đại học. Và đến khi họ nhận ra sự thật,
thì cánh cửa nghề nghiệp đã lặng lẽ đóng lại từ lâu, như chiếc ghe bị nước trồng cuốn ra xa, không kịp chèo về bến. Ngành luật, chiếc áo tràng danh giá bị rách giữa chợ đời. Nếu ngành báo chí là cú tác đầu tiên vào niềm tin của người trẻ, thì ngành luật từng được khoác áo tràng danh giá, từng được xem là đỉnh cao trí tuệ, lại là minh chứng trần trụi rằng bằng cấp không còn đủ sức cứu ai nữa. Đặng Văn Hậu, 25 tuổi, sinh ra ở làng quê nghèo tỉnh Thái Bình. Bố mẹ làm ruộng quanh năm, tay sạm đen. Hậu học giỏi, được cả xóm khen là đứa sáng nhất họ. Khi đỗ ngành luật kinh tế ở Hải Phòng năm 2018, cả nhà mừng rơi nước mắt. Mẹ rúi vào tay con trai cái bánh trưng gói vội và 200.000 đồng, số tiền dành dụm suốt 2 tháng bán rau ngoài chợ, rồi dặn học đi con, sau này làm luật sư cho nhà mình ngẩng đầu. Tốt nghiệp nhưng không ai tuyển người chưa có kinh nghiệm. Hậu nghe lời mẹ học ngày học đêm, điểm số luôn đứng đầu khoa. Cậu tin một ngày sẽ khoác áo tràng đen, đứng trước tòa hùng biện bảo vệ lẽ phải như phim Hàn Quốc. Nhưng đời thực khác phim. Tốt nghiệp năm 2022, Hậu mới biết muốn hành nghề phải có chứng chỉ. Muốn có chứng chỉ phải có 2 năm thực tập. Muốn có chỗ thực tập thì phải có quan hệ. Hậu gửi hồ sơ đi hơn 30 văn phòng luật và công ty tư vấn pháp lý. Lần nào cũng nhận về một câu trả lời: chúng tôi không tuyển người chưa có kinh nghiệm. Trong khi đó, sinh viên luật ra trường đông như lá mùa thu, còn việc làm thì hiếm như lá mùa đông. Công nghệ thay thế luật sư mới ra trường. Nhiều công việc pháp lý cơ bản bị thay thế bởi công nghệ hợp đồng thông minh, phần mềm pháp chế tự động, trí tuệ nhân tạo hỗ trợ soạn thảo văn bản, tất cả đang dần chiếm chỗ của lao động mới ra trường. Sau nhiều tháng bế tắc, Hậu xin được vị trí không lương tại một văn phòng luật nhỏ, làm đủ việc từ pha trà, photocopy tài liệu đến chạy hợp đồng. Nhưng chưa đầy 6 tháng, văn phòng ấy đóng cửa vì thua lỗ. Hậu thất nghiệp lần nữa, hết tiền, không còn lựa chọn nào khác. Cậu quay về quê xin làm công nhân may trong khu công nghiệp. Mỗi ngày ngồi cắm cúi bên máy khâu 12 tiếng, kim đâm xuyên tay rỉ máu, mắc cái xè vì chỉ may nhỏ li ti. Lương 6 triệu mỗi tháng, đủ gửi mẹ mua thuốc chữa đau lưng. Tôi học luật để bảo vệ người khác. Hậu đang một đường rồi. Tấm bằng đại học nằm dưới gầm giường, mũi phủ dày vì Hậu không còn đủ can đảm nhìn lại. 25% sinh viên luật làm trái ngành, như cá rô bị thả vào biển. Phần 5. Tấm bằng đại học, chiếc võng đã đứt giữa trời mơ. Nếu ngành luật khiến nhiều người trẻ vỡ mộng như cá rô bị thả vào biển, thì ngành du lịch từng rực rỡ như ánh nắng bên bờ biển Nha Trang hay Phú Quốc lại là cú rơi tự do không phao cứu sinh. Võ Thị Kim Ngân, 23 tuổi, lớn lên giữa những đồi thông Đà Lạt, nơi sương mù như khăn quang phủ lên phố núi. Bố mẹ cô bán rau ngoài chợ Hòa Bình. Mỗi ngày dậy từ 4 giờ sáng đánh vật với sương lạnh để kiếm vài chục nghìn đồng, như người chèo xuồng giữa sông ngược gió. Giấc mơ du lịch, chiếc ghe bị lật giữa dòng. Ngân yêu du lịch từ nhỏ, thích kể chuyện về hoa dã quỳ, về những con dốc quanh co như đường đời. Năm 2019, cô đỗ ngành quản trị du lịch tại thành phố Hồ Chí Minh. Cha mẹ bán nốt mảnh đất nhỏ, tài sản cuối cùng ông bà để lại để lo tiền học cho con. Ngân học chăm, nói tiếng Anh trôi chảy, từng nhận học bổng. Cô mơ làm hướng dẫn viên quốc tế, được khách khám phá Đà Lạt. Nhưng tốt nghiệp năm 2023, đúng lúc ngành du lịch vừa gượng dậy sau đại dịch, Ngân va phải bức tường mang tên thực tế việc làm. Các công ty lữ hành chỉ tuyển người biết thiết kế tour trực tuyến, chạy quảng cáo Google Ads, Facebook Ads, dùng nền tảng Booking Online, những thứ trường không dạy. Cô không biết. Ngân đi xin việc khắp nơi, từ Đà Lạt đến Sài Gòn. Đôi chân sưng tấy vì đi bộ, cổ họng khô khốc vì phỏng vấn lặp lại những câu trả lời vô vọng. Cuối cùng, Ngân bỏ cuộc. Về chợ Đà Lạt, phụ mẹ gánh dao đi bán. Mỗi sáng gánh 2 sọt dao nặng chịu. Lưng mỏi như người chèo xuồng ngược nước. Thu nhập 60.000 đồng một ngày. Tôi học du lịch để dẫn, nhưng giờ chỉ đi lên xuống chợ mỗi ngày. Tấm bằng đại học gói trong túi ni lông để dưới bếp vì cô sợ ba mẹ nhìn thấy rồi buồn. Những ngành thời thượng giờ là cái bẫy ngọt ngào. Ngành báo chí, ngành luật, ngành du lịch từng được quảng cáo là thời thượng, ổn định, giờ lại trở thành cái bẫy ngọt ngào. Người trẻ bước vào với ảo mộng, bước ra với nỗi hoang mang. Khi công nghệ đi một bước dài, còn giáo dục đi lùi như chiếc xe đạp cà tàng, thì hậu quả không chỉ là vài tấm bằng thất nghiệp,
mà là cả một thế hệ bị đẩy đến mép vực. Họ sống khác hẳn với giấc mơ của chính mình. Không phải vì họ dở, mà vì họ bị phản bội bởi một lời hứa giáo dục đã lỗi thời. Báo Thanh niên từng viết, ngành công nghệ thực phẩm giờ chỉ tuyển người đa năng, biết máy móc, biết công nghệ. Còn sinh viên mới ra trường thì lạc lõng như con cá trôi về sai dòng nước. Giáo dục lỗi thời, chiếc lưới rách không giữ được cá. Những ngành từng được xem là ăn chắc mặc bền, giờ tan ra như cát. Thế giới đã thay đổi, còn cách dạy và cách nghĩ thì vẫn đậm chân tại chỗ. Từ báo chí, luật, du lịch đến công nghệ thực phẩm, những ngành từng được tô vẽ như con đường rộng mở, giờ lại biến thành vũng lầy của thất nghiệp và khủng hoảng niềm tin. Không phải vì người trẻ lười nhác hay thiếu trí tiến thủ, mà vì họ mắc kẹt trong nghịch lý cay đắng, xã hội sản xuất quá nhiều tấm bằng, nhưng không sản xuất đủ cơ hội. Công nghệ thay đổi như tên lửa, còn giáo dục thì ì ạch như chiếc ghe rò nước. Sinh viên ra trường bị đẩy ra đời với chiếc ba lô chứa đầy lý thuyết, nhưng trống rỗng kỹ năng. Họ không chỉ thất nghiệp, mà còn bị tước đi quyền được tin vào tương lai. Giấc mơ bị bóp nghẹt từng chút một, từ ngày đầu bước vào giảng đường được động viên rồi sẽ có việc, cho đến ngày tốt nghiệp nhận ra chẳng ai cần mình. Trần Thị Hồng Ánh, người chèo ghe ngược dòng, vẫn có người chọn đứng dậy. Họ không chờ cơ hội rơi xuống, mà tự tìm đường leo lên. Họ không để cuộc đời ưu ái, mà tự gò lưng gánh lấy số phận. Trần Thị Hồng Ánh 25 tuổi, quê Bình Định, cô gái từng nghĩ số phận mình đã bị đóng dấu thất nghiệp, nhưng cuối cùng lại tự mở được một cánh cửa khác. Học ngành quản trị kinh doanh, ra trường năm 2023. Nhà nghèo, bố mẹ đang lưới thuê cho tàu cá, ngồi dưới nắng biển vá từ mắt lưới rách để kiếm 40.000 đồng mỗi ngày. Tốt nghiệp, Ánh đối mặt với sự thật lạnh lùng, công ty nào cũng yêu cầu kinh nghiệm, phần mềm quản lý, quy trình doanh nghiệp, còn trường đại học thì chỉ dạy lý thuyết suông. Ánh từng tuyệt vọng, nghĩ đến chuyện xếp tấm bằng đỏ vào ngăn tủ, theo mẹ ra bãi biển đan lưới kiếm sống. Tự học, tự cứu mình. Một ngày, khi lang thang trên mạng tìm việc, Ánh đọc được bài viết về thương mại điện tử, ngành không cần bằng đẹp, chỉ cần biết làm thật. Cô tự hỏi, mình học kinh doanh 4 năm, chẳng lẽ chịu thua mấy người bán hàng livestream sao? Thế là Ánh quyết định học lại từ đầu, nhưng không phải trong giảng đường. Cô học từ video miễn phí trên YouTube, đăng sản phẩm lên Shopee, chụp ảnh bằng điện thoại cũ, viết mô tả thu hút khách, đóng gói hàng. Ban ngày, Ánh làm shipper cho cửa hàng quần áo ở Quy Nhơn. Lương 3 triệu đồng, nhưng đó là trường học thực tế của cô. Đi giao hàng, cô quan sát cách tư vấn khách, xử lý đơn trả hàng, bán lại cho khách cũ. Tối về, cô mở điện thoại cũ, sạc pin vừa đủ, bắt đầu xây dựng gian hàng online, bán sản phẩm thủ công của làng, giỏ tre, đồ trang trí từ lưới cá. 2 tháng đầu không ai mua, tài khoản chỉ còn vài trăm nghìn. Tưởng bỏ cuộc, nhưng Ánh vẫn kiên trì, đồ trang trí từ lưới cá. 2 tháng đầu không ai mua, tài khoản chỉ còn vài trăm nghìn. Tưởng bỏ cuộc, nhưng Ánh vẫn kiên trì. Chỉnh ảnh, viết lại nội dung, trả lời khách đến khuya. Từ thất nghiệp đến doanh thu 15 triệu một tháng. Rồi đơn hàng đầu tiên xuất hiện. Khách thứ hai, thứ ba, và mọi thứ bắt đầu chạy. Đến năm 2025, gian hàng của Ánh đạt doanh thu ổn định. Thu nhập cá nhân 15 triệu đồng một tháng. Cô thuê thêm 2 bạn trẻ trong làng phụ đóng hàng. Mái nhà rột được sửa. Mẹ không còn phải đăng lưới thuê. Tấm bằng đại học, thứ từng khiến Ánh tuyệt vọng, giờ là lời nhắc nhở rằng không ai cứu mình ngoài chính mình. Không phải tấm bằng cứu tôi, cũng không phải xã hội cho tôi cơ hội. Chính tôi tự cứu tôi, Ánh nói. Đó chính là lối thoát. Thất nghiệp không phải dấu chấm hết, mà là vạch xuất phát. Nhưng cô đã chứng minh, khi thế giới thay đổi, chỉ có 2 lựa chọn, hoặc đứng than trách, hoặc đứng lên thích nghi. Thất nghiệp đôi khi không phải là dấu chấm hết, mà là vạch xuất phát cho một lối rẽ khác, nơi không ai cầm tay chỉ lối. Chỉ có chính mình tự bước tiếp. Những người sẵn sàng học thêm nghề ngắn hạn sau khi tốt nghiệp đại học có cơ hội việc làm cao hơn 30% so với những người chỉ ngồi ôm bàn và chờ công việc mơ ước gõ cửa. Đó không phải con số để trang trí báo cáo, mà là lời cảnh tỉnh cho cả một thế hệ đang rơi vào trạng thái chờ thời, trong khi thế giới thì đã chạy nước rút. Phần 6. Tấm bằng đại học không phải chìa khóa.
mà chỉ là cái nắp vuông. Và đây là câu chuyện cuối cùng tôi muốn kể cho bà con mình. Một câu chuyện như giọt nước cuối cùng rơi xuống mặt sông đang lặng, làm dậy lên những vòng tròn suy ngẫm. Phạm Thị Linh, 24 tuổi, quê ở một vùng nhỏ tỉnh Hải Dương, nơi gió mùa thổi hun hút qua những mái nhà lập tôn cũ. Nơi người ta sống bằng nghề bán dao ngoài chợ huyện. Lời lãi mỗi con dao chỉ vỏn vẹn 6.000 đồng, nhưng người chèo xuồng đi ngược dòng mà nước cứ đẩy lùi. Giấc mơ marketing, chiếc ghe chưa kịp ra khơi đã mắc cạn. Bố mẹ Linh tin vào con chữ, tin rằng chỉ cần Linh học đại học, gia đình sẽ có một lối thoát, như tin vào con nước lớn sẽ cuốn ghe ra khỏi bãi buồn. Linh hiểu điều đó, và cô bước vào giảng đường với tất cả hy vọng. Năm 2023, Linh tốt nghiệp ngành marketing, tay cầm tấm bằng cử nhân sáng choang như chiếc lá chuối mới rửa. Đầu đầy giấc mơ làm truyền thông, sáng tạo chiến dịch triệu view, làm việc trong môi trường năng động, đầy màu sắc. Nhưng đời không phải phim truyền hình. Nó thô ráp và lạnh lùng như gió bất thổi qua ruộng lúa chưa trổ bông. Linh đi xin việc, gõ cửa hết công ty này đến công ty khác. Và cô nhận ra một sự thật, thị trường không giống giảng đường. Nhà tuyển dụng mà hỏi em chạy quảng cáo Facebook được không? Em biết tối ưu chuyển đổi không? Em có portfolio chưa? Đã từng triển khai dự án thực tế nào chưa? Linh chỉ biết cười trừ, như người đi chợ mà quên mang tiền. Vì 4 năm đại học, cô học rất nhiều lý thuyết thương hiệu, mô hình truyền thông, chiến lược tiếp thị, nhưng chưa một lần được thực hành đúng nghĩa. Thất nghiệp, hết tiền. Linh phải chọn, hoặc về quê làm công nhân, hoặc ở lại Hà Nội tự chiến đấu. Cô chọn phương án 2. Bánh tráng nướng, bếp than đỏ rực và khói cây mắt. Linh xin làm nhân viên bán bánh tráng nướng ở một quán vỉa hè gần Đại học Kinh tế Quốc dân. Mỗi ngày đứng bên bếp than đỏ rực, khói cây xè mắt, tay bỗng rát vì mỡ nóng bắn vào, như người nướng cá lóc mà quên đeo găng tay. Lương 4 triệu mỗi tháng, đủ tiền phòng trọ 6 mét vuông và vài bữa cơm bụi. Nhưng Linh không xem đó là điểm kết, cô gọi đó là vạch xuất phát. Điểm kết, cô gọi đó là vạch xuất phát. Buổi tối sau khi tắt bếp than, Linh lại ngồi trước chiếc điện thoại cũ học từng chút một. Không học cao siêu, học đúng thứ thị trường cần. Cô học chạy quảng cáo Facebook từ những khóa học online vài trăm nghìn. Học viết nội dung bán hàng, học thiết kế đơn giản bằng Canva, học cách đọc số liệu. Phân tích hành vi khách hàng, học đến quên cả thời gian. Có những đêm 2 giờ sáng vẫn còn ngồi trình từng dòng text như người chèo xuồng giữa đêm. Không đèn, chỉ có ánh trăng soi lối. Từ cộng tác viên không lương đến freelancer 20 triệu một tháng. Rồi cô xin làm cộng tác viên marketing trong một shop mỹ phẩm nhỏ. Không lương, chỉ để thực hành. Những chiến dịch đầu tiên chạy lỗ. Ngân sách vài trăm nghìn bốc hơi trong vài ngày, Linh muốn bỏ cuộc. Nhưng rồi cô ngồi lại, đọc lại, học lại. Tôi yêu từng quảng cáo, từng dòng chữ, Linh nói. Và cuối cùng, đơn hàng đầu tiên cũng đến. 2 năm sau, Linh không còn đứng bán bánh tráng nữa. Cô trở thành một freelancer marketing, một người làm quảng cáo độc lập. Thu nhập 20 triệu một tháng. Cô tự mua chiếc laptop đầu tiên. Mở lớp online dạy lại cho những người từng giống cô, bắt đầu từ con số không tiền. Không quan hệ. Không ai giúp đỡ. Tôi từng nghĩ đời mình hết rồi. Linh nói. Từng đứng nướng bánh tráng ở vỉa hè mà muốn khóc. Nhưng hóa ra, chỉ cần không bỏ cuộc, vẫn còn đường đi. Không phải tấm bằng đại học cứu cô, mà chính là sự lì lợm không chịu thua, như con cá Linh bơi ngược dòng lũ, không để nước cuốn trôi giấc mơ. Tinh thần không khuất phục, chiếc mái chèo cuối cùng. Câu chuyện của Linh là lời kết đẹp cho một hành trình nhiều nước mắt. Nó cho thấy một điều, khi thế giới thay đổi, chỉ có 2 lựa chọn, hoặc đứng than trách, hoặc đứng lên thích nghi. Thất nghiệp đôi khi không phải là dấu chấm hết, mà là vạch xuất phát cho một lối rẽ khác, nơi không ai cầm tay chỉ lối. Chỉ có chính mình tự bước tiếp. Những người sẵn sàng học thêm nghề ngắn hạn sau khi tốt nghiệp đại học có cơ hội việc làm cao hơn 30% so với những người chỉ ngồi ôm bàn và chờ công việc mơ ước gõ cửa. Đó không phải con số để trang trí báo cáo, mà là lời cảnh tỉnh cho cả một thế hệ đang rơi vào trạng thái chờ thời, trong khi thế giới thì đã chạy nước rút. Vì đôi khi, điều bạn cần không phải là một công việc lý tưởng ngay lập tức, mà là một bước đệm thực tế để tiến lên, như chiếc xuồng nhỏ cần một mái chèo vững chắc để vượt qua con nước xoáy. Và nếu bạn đang cầm mái chèo đó, thì đừng buông tay. Vì bến bờ không dành cho người bỏ cuộc.